Xin mời quý vị an tọa. Một sư phụ rất sao có bài thông báo. Kính chào Hội Thánh, cảm ơn Chúa cho chúng ta để thờ phượng Chúa. Tôi gửi đến quý bạn chị em vào bài thông báo tiếp tục. Giờ này chúng ta là lúc 9 giờ rưỡi. Chúng ta sẽ có buổi huấn luyện cho đến trưa lúc 12 giờ và chúng ta sẽ có ăn trưa chung với nhau. Và chúng ta sẽ trở lại đây lúc 1 giờ chiều, 1 giờ chiều buổi trưa chúng ta trở lại và chúng ta sẽ tiếp tục buổi huấn luyện của chúng ta cho đến 5 giờ chiều, 5 giờ rưỡi chiều và chúng ta sẽ có ăn chiều ở tại Hội Thánh. Nên quý bạn chị em không cần phải đi về và Is this microphone on? Yeah. That's on here. Okay. Good morning. Xin kính chào quý vị. So good to see you all this morning. Rất là vui thấy gặp lại quý vị đây. Saturday morning, wet, cold, rainy. Sáng thứ Bảy vừa lạnh vừa mưa. But you are here in the house of the Lord. Nhưng mà quý vị đến đây trong nhà của Chúa. So I'm confident the Lord is going to bless you. Tin rằng Chúa sẽ ban phước cho quý vị. I'd like to give you some information. This is our website and our email address. Tôi muốn đưa một vài cái tin tức cho quý vị về cái website của chúng tôi. On the website you will find all kinds of teachings, everything. Website này quý vị sẽ thấy có nhiều cái sự dạy dỗ đủ thứ hết. In particular, we have the videos of the complete basic training 2. Và chúng tôi cũng có cái đặc biệt là cái video của cái huấn luyện thứ hai này, khóa huấn luyện thứ hai này. The complete basic training 2 actually takes about 16 hours. Cái khóa huấn luyện căn bản thứ hai này tất cả khoảng 16 tiếng đồng hồ. And that's English only. Và chỉ có nói trong tiếng Anh thôi. With the translation that's about 32 hours. Và nếu mà có thông dịch là tới 32 tiếng đồng hồ lần. And here we only have 8 hours total. Và đây chúng ta chỉ có 8 tiếng đồng hồ thôi. So you're only getting maybe a quarter of the complete basic Vì training. cái đó mà quý vị chỉ có 1/4 của tất cả cái huấn luyện căn bản. So if you want more, you go to the website and there you can download the complete basic training. Nếu quý vị muốn học thêm thì quý vị có thể vào trong website đó mà download xuống tất cả những gì mà muốn học. It is in English only. Nhớ là tiếng Anh mà thôi. And I'd like to give you my personal email address. Và tôi cũng muốn cho quý vị cái email address của chính tôi. Elijah003@gmail.com. Elijah003 đó email. Because .com or Gmail. Gmail.com. Yeah. I'd love to hear from you. Bởi vì tôi muốn nghe quý vị nói gì. I know that after you are properly trained, God is going to be using you to heal the sick and Bởi cast tôi out biết demons. sau khi quý vị đã được huấn luyện một cách kỹ càng thì quý vị sẽ được Chúa dùng để hầu And Chúa. I would love to hear your testimonies Tôi muốn nghe những lời làm chứng của quý vị. because they will encourage me. Vì điều đó khích lệ tôi. Then I will know that I am doing my job. Thì tôi biết rằng tôi đã làm được cái công việc mà tôi phải làm. So please feel free to send me your testimonies. Vì cái đó mà quý vị xin làm ơn cứ việc gửi cái email của quý vị làm chứng cho tôi. And if you would like to have this PowerPoint file, which I am using to teach, I can give it to you for free. Và nếu quý vị muốn có cái PowerPoint mà tôi dùng để dạy dỗ đó, tôi sẽ giúp gửi cho quý vị tự do. You may want to use it for review. Quý vị có thể xét lại, học lại. And especially for teaching other people. Và đặc biệt là để dùng để dạy cho người khác nữa. This presentation is a special version. Bởi vì cái bữa truyền tiếng này là bữa đặc biệt, cái chương trình đặc biệt. For those of you who came last year, you notice now we have red slides. Những người mà đến đây thì thấy bây giờ chúng ta có những cái hàng đỏ, cái đỏ red line. The red slides contain all of the notes for the teacher. Cái slide, cái màn ảnh màu đỏ sẽ đặc biệt cho giáo sư, cho thầy giáo. And I'm hoping that you are going to teach this to other people. Và tôi mong rằng quý vị sẽ dùng cái này để dạy người khác. And those red slides contain notes and useful information for you as you teach other people. Cái màu đỏ đó là đặc biệt cho quý vị có thể dùng để dạy người khác. So the presentation is actually self-contained. You can actually use it to teach other people. Bởi vì cái trình bày này nó đặc biệt để quý vị có thể dùng để dạy người khác. You simply read what you see. Quý vị chỉ cần cứ thấy đọc thôi. And you'll be able to teach it in that way. Thì cái đó quý vị có thể dạy một cách đó.
So give me your email address if you would like to have this PowerPoint file. Vì cái đó mà quý vị nếu muốn có cái chương trình PowerPoint này thì cho tôi cái email của các bạn. Okay, write it down on a piece of paper and give it to me personally. Xin viết xuống trong tờ giấy và xin đưa cho tôi trực tiếp. And I'll send you the link on the internet where you can download it. Nên tôi có thể gửi quý vị cái link của cái website đó, của internet đó, để mà quý vị có thể download. We will also send you our monthly newsletter by email. Và quý vị cũng có thể nhận được hàng tháng cái tin tức của tôi qua email. And finally, I hope that you will join the Elijah Challenge Alumni Club. Và cuối cùng thì tôi muốn quý vị gia nhập vào cái hội hiệp của Alumni Club, tức là cái khóa của những người đã học qua rồi đó. Members of the club will have opportunities to participate in organized outreaches where you can apply what you are learning here. Những người ở trong hội viên ở trong cái hội này thì được có một cái sự hiệp tác để mà tổ chức để đi ra ngoài để mà truyền giảng. Outreaches where the gospel will be preached and where you will heal the sick to demonstrate the truth of the gospel to the lost. Đi ra truyền giảng những chỗ mà chính quý vị có thể chữa lành người bệnh và truyền giảng. And hopefully we will organize a mission trip to Vietnam for those of you who speak Vietnamese. Mong rằng chúng tôi có thể tổ chức một cái nhóm để qua Việt Nam để mà truyền giảng ở đó. And even for those of you who don't speak Vietnamese. Và ngay cả những quý vị không nói tiếng Việt. Amen. Amen. You're welcome too. Quý vị hoan nghênh quý vị. So if you want to join this club, there are sign-up sheets in the back. Nếu quý vị muốn gia nhập cái hiệp hội này thì xin ghi xuống cái tờ giấy đằng kia. And after you fill it out, just put it into the blue box. Khi mà viết xuống rồi thì xin bỏ vào trong cái hộp màu xanh. And then I'll see you in Vietnam. Và tôi hẹn gặp quý vị tại Việt Nam. In spirit. Trong tâm linh. Okay. Now, let's continue the teaching. Bây giờ chúng ta bắt đầu nghe sự dạy dỗ của Chúa. Let's find out why we fail to heal the sick. Rồi giờ chúng ta phải khám phá ra tại sao mà chúng ta không thể chữa lành người bệnh được. We have all experienced this when we try to heal someone in Jesus' name. Chúng ta có cái kinh nghiệm rồi khi chúng ta tìm cách chữa lành một người nào đó trong danh Chúa Giê-xu Christ And nothing happened. và không có chuyện gì xảy ra hết. Let's find out a possible reason for this failure. Bây giờ mình nghiên cứu coi có lại có cái lý do gì đó đã xảy ra. Matthew 17 verse 14. Trong Ma-thi-ơ đoạn 17 câu 14. When they came to the crowd, a man approached Jesus and knelt before him. Khi Chúa Giê-xu và môn đồ trở lại thì đoàn dân đến để có một người đến gần Ngài. Lord, have mercy on my son, he said. He has seizures and is suffering greatly. He often falls into the fire or into the water. Chúa ơi, xin thương xót con tôi bởi vì nó bị quỷ ám, nhiều khi ngã trong lửa. I brought him to your disciples, but they could not heal him. Tôi đã đem nó đến cho môn đồ Chúa nhưng mà họ không có thể chữa được. This is failure. Đây là một sự thất bại. They tried to cast the demon out of the boy, the demon would not leave. Họ tìm cách đuổi quỷ ra đứa nhỏ, đứa bé nhưng mà không đuổi được. They failed to perform the miracle of driving the demon out. Họ đã thất bại để mà có thể dùng phép lạ đuổi quỷ ra khỏi đứa bé. And I believe you and I have also experienced this before. Và tôi cũng tin rằng quý vị cũng có cái kinh nghiệm đó lúc trước. When trying to cast out demons or heal the sick. Tìm cách đuổi quỷ và chữa lành người bệnh. Let's see how Jesus responded. Chúng ta nghe Chúa Giê-xu Christ trả lời như thế nào. O unbelieving and perverse generation, how long shall I stay with you? How long shall I put up with you? Hỡi dòng dõi không tin và gian tà kia, ta sẽ ở với các ngươi cho đến chừng nào? Ta sẽ nhịn nhục các ngươi cho đến khi nào? Now, this response is nothing less than astonishing. Và cái câu trả lời này thì không có phải là cái gì thật sự là rất là ngạc nhiên. Do you see what Jesus is saying here? Quý vị biết Chúa Giê-xu Christ đang nói gì đây? He's disappointed in them. Ngài cảm thấy thất vọng vì họ. He's frustrated with them. Ngài chán nản đối với họ. How long shall I stay with you? Ta ở với các ngươi đến How bao long shall giờ? I put up with you?
ta ở với ngươi cho đến bao giờ nữa? He calls them unbelieving and perverse. Chúa nói họ là những người không tin và hư hỏng. Why is he so angry with them? Tại sao Chúa giận dữ đối với họ? Let's find out. Chúng ta tìm xem. What did the disciples do to prompt Jesus to rebuke them so severely? Môn đồ đã làm gì mà Chúa Giê-xu phải trách họ nặng nề như vậy? Did they commit some terrible sin? Họ có phạm cái tội nào nặng nề lắm không? Did they commit adultery? Họ có phạm tội tội dâm không? Did they rob a bank? Họ có ăn cắp và băng không? Okay, that would be understandable if they Cái did chuyện so. đó thì nếu mà họ làm chuyện vậy thì mình có thể hiểu được. What was their sin? Tội lỗi của họ là gì? They simply failed to perform the miracle of casting out the demon. Họ chỉ có cái là muốn đuổi quỷ mà không đuổi được thôi. And this is astonishing. Đó là cái chuyện rất là ngạc nhiên. Why? Tại sao? Because no pastor or leader would ever dare say such a thing to a church member who failed to perform a miracle. Bởi vì không có một sư nào, giáo sư nào dám nói với những người trong hội thánh quở trách họ vì họ không làm được phép lạ này. Okay? No pastor would ever say that. Không có bác sĩ, không có một sư nào mà có thể dám làm chuyện đó. Why can't you cast out that demon? Tại sao mà không đuổi quỷ ra được? What's wrong with you? Cái chuyện gì? Why Có gì can't sao you cả? heal that sick person? Tại sao không có chữa lành người đó? Unbelieving and perverse. Người vô tín và hư hỏng, bại hoại. No pastor in the entire world would ever say that to a believer who failed to Không có perform một a sư miracle. nào trên thế giới này mà dám nói với những người trong hội thánh như vậy. So how do we explain these words? Vì cái đó mà làm sao chúng ta giải thích những cái lời này? See, clearly Jesus expected and demanded his disciples to perform the miracle. Rõ ràng là Chúa Giê-xu Christ Ngài mong mỏi và Ngài muốn môn đồ của Ngài phải thực hiện cái phép lạ đó. That's why his reaction was so harsh. Vì cái đó mà cái phản ứng của Chúa nó rất là mạnh mẽ. He obviously expected it of them. Bởi vì Ngài muốn là họ phải làm cái chuyện đó. And so his theology contrasts sharply with the theology of the church today in this area. Vì cái đó mà cái thần học của Ngài thì thực sự khác biệt với những sự dạy dỗ của hội thánh ngày hôm nay. We would never say such a thing to a believer. Chúng ta không thể làm những chuyện đó cho những người tin. And one reason is because pastors have to be nice. Một trong vấn đề đó là mục sư phải rất là tử tế. If we speak like this to a church member, they're going to leave and join another church. Bởi vì nếu mà nói sẵn sớm như vậy với mấy người tín đồ thì họ sẽ bỏ hội thánh đi nhà thờ khác. And that always hurts. Mà đó là luôn luôn chúng ta bị tổn And so thương. we always want to be nice to our church Chúng ta members. muốn tử tế với những người trong hậu viện của hội So thánh we mình. never say anything like Vì this. cái đó mà chúng ta không dám nói chuyện như vậy. But there's another reason which is more foundational, Nhưng mà có lý do khác mà nó có vẻ căn bản hơn. and that has to do with our theology. Nhưng mà nó là có liên hệ với cái thần học của chúng ta. Let's look at our theology. Coi thử thần học của chúng ta như thế nào. Today our theology holds that only God has authority to perform miracles. Ngày hôm nay thần học người ta dạy rằng chỉ có mình Đức Chúa Trời mới có thể làm phép lạ mà thôi. That's what we are taught. Đó là điều mà chúng ta đã được dạy dỗ. Only God has that authority. Chỉ có Đức Chúa Trời mới làm phép lạ, mới có quyền năng làm phép lạ. As a result, we believe that believers have no such authority. Nhưng vì cái đó kết quả chúng ta người tin không có cái uy quyền đó. Only God can do miracles, Chỉ có mình Đức Chúa Trời mới có thể làm phép lạ. and we believers can do nothing. Còn chúng ta là những người tin không làm được gì hết. All we can do is pray and trust God to heal them. Tất cả chúng ta có thể làm được là cầu nguyện và tin rằng Đức Chúa Trời có thể chữa lành cho họ. Therefore, believers cannot be held responsible for failing to heal the sick, Vì cái đó mà những người tín đồ thì không có chịu trách nhiệm để mà có thể chữa lành người bệnh. because we don't have that authority. Bởi vì chúng ta không có cái uy quyền đó. But Jesus' theology was different. Nhưng mà cái thần học của Chúa Giê-xu Christ thì khác. He held his disciples responsible for failing to heal the boy. Ngài bảo đặt cái trách nhiệm của các môn đồ là phải chữa lành cái đuổi quỷ trong con đứa bé đó. So, whose theology is correct? Vậy thì cái thần học của ai là đúng? The theology of Jesus Thần học của Chúa Giê-xu or the theology of the church in this area? hay là thần học của hội thánh ở trong thời đại này? I thought the church is always right. Tôi nghĩ rằng hội thánh luôn luôn là đúng, Aren't we? phải không? Aren't we infallible? We're always right? Có phải là chúng ta vô nhiễm nên chúng ta luôn luôn là đúng không? And sadly, the answer is no. Đáng tiếc là cái câu trả lời không. If you just look at church history, Chúng ta cứ theo dõi cái lịch sử hội thánh. the theology of the church has been shown to be not correct down through the ages of the church. Cái thần học của hội thánh từ trước giờ thì nó đã không đúng.
And so we would have to conclude that Jesus is right Vì cái đó mà chúng ta phải kết luận là Chúa Giê-xu Christ thì đúng, and not the church chứ không phải là hội thánh. whenever our theology conflicts with his. Bất cứ lúc nào mà cái thần học của chúng ta nó chống lại với thần học của Chúa, I believe you would all agree. tôi tin rằng quý vị đồng ý với tôi. So let's try to understand his thinking here. Và bây giờ chúng ta có thể hiểu, có thể Ngài muốn suy nghĩ gì, Chúa Giê-xu Christ nói gì. How could Jesus have possibly expected and even demanded his disciples to perform the miracle? Làm sao mà Chúa Giê-xu Christ có mong mỏi mà cứ đòi hỏi các môn đồ có thể thực hành cái phép lạ này? Well, there are three reasons. Có 3 lý do, It's quite simple. rất là đơn giản. Number one, Cái phần thứ nhất, they were his disciples and were being trained to do what he did. họ là môn đồ của Chúa và họ được Chúa dạy dỗ phải làm giống như Ngài. Jesus would go from place to place. Đức Chúa Giê-xu Christ đi từ nơi này đến nơi khác. What was he doing? Ngài làm gì? Preaching the gospel, Giảng tin lành, healing the sick, chữa lành người bệnh, casting out demons. đuổi quỷ. And the disciples were with him. Và các môn đồ đã ở với Ngài And they were watching him và họ đã thấy Chúa làm. as he preached the gospel, Khi mà Ngài giảng tin lành, as he healed the sick, khi mà Ngài chữa lành người bệnh, as he cast out và khi Ngài demons. đuổi quỷ. And they were learning to do what he did. Và họ đang học cái điều mà Ngài đã làm. And I'm sure he was teaching them to do what he did. Và biết rằng tôi chắc rằng Ngài cũng dạy họ phải làm gì. And so they had been taught how to heal the sick and cast out Vì cái demons đó mà họ đã được dạy dỗ làm thế nào để chữa lành người bệnh rồi hay là đuổi quỷ. as his disciples. Là một môn đồ của Chúa. And number two, Và phần thứ hai, in Luke 9, Luke 10, he had given them power and authority to heal the sick and cast out ở demons. trong Luke nói trong Luca đoạn 9 và 10 thì Chúa cũng bảo các môn đồ phải chữa lành bệnh và đuổi quỷ. You recall that's what we looked at last night. Quý vị còn nhớ chúng ta nói chuyện tối hôm qua. And then thirdly, he had sent them out and commanded them to heal the sick. Và cái thứ ba nữa là Chúa muốn ra lệnh cho họ phải chữa lành người bệnh. He gave them power and authority, Ngài ban cho họ uy quyền và năng and then quyền he sent them out and commanded them to heal the và sick. gửi họ đi để mà chữa lành người bệnh. Now, when Jesus commands us to do something, Và khi mà Chúa Giê-xu Christ ra lệnh cho chúng ta phải làm gì is it reasonable that he expects us to obey? thì cái đó nó hợp lý mà Ngài muốn chúng ta vâng lời. Is it reasonable? Có phải hợp lý không? Yes. He's commander in chief, Ngài là chỉ huy trưởng and he sends us out to do something. và Ngài gửi chúng ta đi phải làm một cái gì đó. He expects us to obey successfully. Ngài mong rằng chúng ta phải vâng lời một cách hoàn toàn. And here the disciples failed to obey his command. Và đây môn đồ của Ngài không có làm đúng cái mạng lệnh của Chúa. And so what does an officer do when his subordinate fails to obey his command? Thì một sĩ quan nó làm gì mà khi mà cái người lính mình đi ra mà không làm đúng theo cái mạng lệnh của ông, He reprimands him, he rebukes thì him. quở trách cái đó ông sẽ trách người đó. That's what Jesus is doing here. Đó là cái điều mà Chúa Giê-xu Christ đang làm ở đây. So Jesus was completely reasonable and justified in his expectation that his disciples be able to perform this miracle. Vì cái đó Chúa Giê-xu Christ Ngài rất là hợp lý và có thể biện minh được cái gì mà Ngài có thể làm. Ngài đối với các môn đồ Ngài quở trách họ. Now the question is, how about today? Và cái câu hỏi là ngày hôm nay thì sao? You and me. Quý vị và tôi, Does Jesus expect us to heal the sick and cast out demons as we preach the gospel? Chúa Giê-xu có mong chúng ta là chữa lành người bệnh và đuổi quỷ hay không? Does he expect it? Ngài có mong mỏi như vậy không? Or does he just hope? Hay là Ngài chỉ có mong rằng Hope against hope. mong để mà mong mà thôi? Does he expect it or does he just hope? Ngài mong đợi là Ngài muốn điều đó hay là Ngài chỉ ước ao vậy thôi? Which one? Cái điều nào? He expects it, yes. Ngài muốn như vậy, He's muốn a chắc như vậy. commander, he's our commander in chief. Bởi vì Ngài là chỉ huy trưởng, He gives an order. Ngài ra lệnh He expects us to obey thì Ngài muốn là chúng ta phải vâng lời successfully. một cách kết quả. Okay? This is boot camp for Special Forces Kingdom of God. Đây là cái chỗ huấn luyện đặc biệt để mà làm người hầu việc Chúa có kết quả. Is defeat optional? Cái này thì không có defeat optional, no optional. Is it okay to lose? Is it okay to lose? Có thể mắc mát được không? When you're fighting a war, is it okay to lose? Khi mà mình đánh trận mình thua có được không? No, Không. it's not an option. Cái đó không phải là một cái gì mà có thể chọn lựa. We must win. Chúng ta phải thắng. That's the objective of war. Đó là cái mục đích của cái chiến tranh.
At least it used to be. Dĩ nhiên cái hồi đó là cái ít nhất là hồi xưa là vậy. Now, going back to this incident, Jesus says, "Bring the boy here to me." Rồi bây giờ trở lại cái câu chuyện là Chúa nói là hãy đem con đến đây cho ta. Jesus is clearly displeased. His disciples could not do it, so he does it himself. Và Chúa Giê-xu đã thất vọng vì các môn đồ không làm được điều đó, cho nên Ngài phải tự làm. Jesus rebuked the demon, and it came out of the boy, and he was healed from that moment. Rồi Chúa Giê-xu quở trách quỷ, quỷ liền ra khỏi đứa trẻ và từ giờ đó đứa trẻ được lành. Jesus performs the miracle. Chúa Giê-xu Christ thực hiện phép lạ. How does he do it? Ngài làm đó như thế nào? Does he pray? Ngài có phải đã cầu nguyện không? Does he pray? Ngài có cầu nguyện không? I'm not saying you shouldn't pray, but does he pray here? Tôi không nói quý vị đừng cầu nguyện, nhưng mà trong trường hợp này Chúa có cầu nguyện không? No. Không. What does he do? Ngài đã làm gì? He rebukes the demon. Ngài quở trách. He speaks to Con it. quỷ, Ngài nói chuyện với quỷ. Issues a command. Ngài ra lệnh cho nó Leave. ra khỏi. Or something similar to Hay là that. Ngài nói cái gì giống giống vậy. And what happened? Thì có gì xảy ra? The demon obeys. Quỷ vâng lời. Then the disciples came to Jesus in private and asked, "Why couldn't we drive it out?" Thì môn đồ đến gần được Chúa Giê-xu mà hỏi rằng tại sao mà chúng con không đuổi nó ra được? They want to know why they failed. Họ muốn biết tại sao mà họ thất bại. Now, some of you who attended this last year, you have heard all of this already. Có một số quý vị đã dự năm ngoái thì cũng đã nghe những điều này rồi. But let me tell you why I'm repeating it this year. Mà tôi muốn nói lại quý vị tại sao tôi nói lại ngày hôm nay. Because faith comes from hearing. Bởi vì đức tin đến bởi sự người ta nghe. And the more you hear the word of God, Mà khi quý vị nghe nhiều về lời Đức Chúa Trời chừng nào, the greater will be your faith thì đức tin của quý vị lớn nhiều chừng đấy, to drive out demons and heal the sick. để mà đuổi quỷ và chữa lành bệnh. So that's why I want you to hear this again. Vì cái đó mà tôi muốn quý vị nghe những điều này trở lại. So they want to know why they failed. Họ biết tại sao mà họ lại thất bại. This is the important question. Đây là cái câu hỏi quan trọng. Why is it that we fail to heal the sick and drive out demons? Tại sao mà chúng ta lại không thể chữa lành người bệnh và đuổi quỷ được? What could be the reason? Cái lý do là gì? Now, before we look at the answer which Jesus gave, Trước khi mà chúng ta coi thử Chúa Giê-xu Christ đã trả lời như thế nào, let's look at the 4 reasons that the church gives why people are not healed when we minister to chúng ta them. xem lại cái lý do, có 4 lý do mà hội thánh đã đưa cho chúng ta mà chúng ta không thể làm được. We have Chữa lành 4 được. explanations why people are not healed. Chúng ta có 4 cái sự giải thích làm sao mà con người không thể được chữa lành. And let's look at these 4. Mà mình coi thử 4 cái lý do này. Number 1, Điểm thứ nhất, we say the person is not healed because it's not God's will. chúng ta nói rằng một người ta không được chữa lành bởi vì không phải là ý muốn của Chúa. This is perhaps the most common explanation why a person is not healed. Và đây là một cái câu nói rất là phổ biến là tại sao con người không được chữa lành. Reason number 2, Và lý do thứ hai, we say it's not God's time. thì chúng ta nói đây không phải là thời điểm của Chúa. God is teaching us patience. Chúa dạy chúng ta là phải nhẫn nại. It's not His time. Đây chưa phải là cái thời điểm của Chúa. Reason number 3, Và lý do thứ ba, here we focus on the sick person, và đây chúng ta để ý đến cái người bệnh. and we say the sick person has sinned, Và chúng ta nói bởi vì cái người bệnh này phạm tội, and that's why God didn't heal him. và vì cái đó mà Chúa không có chữa lành người đó. And reason number 4, Và cái lý do thứ tư, this one is the favorite of charismatic believers. và đây là cái đặc biệt là cho những người ân tứ tin. We say the sick person lacks faith. Thì chúng ta nói là bởi vì cái người bệnh này thiếu đức tin. We are all familiar with these 4 reasons. Chúng ta thường quen biết 4 cái lý do này. And when someone is not healed, Thì khi mà một người nào mà không được chữa lành, we always cite one or more of these 4 reasons. thì chúng ta thường kể là một trong 4 cái lý do đó. Now, I'm not saying these reasons are not valid. Tôi không nói là 4 cái lý do này là không có chính đáng. Okay, sometimes there are situations in which they could be valid. Đôi khi thì những cái trường hợp này có những trường hợp nó rất là chính đáng. Let me give you an example. Tôi ví dụ, Let's say there's a believer, ví dụ như có một người tin, okay, and he is sick, người tín đồ đó bị bệnh and he wants God to heal him. và người đó muốn Chúa chữa lành. But it turns out the believer has unforgiveness in the heart. Nhưng mà ta khám phá ra là người đó trong lòng không có tha thứ, And unforgiveness is a sin. mà không tha thứ là tội. And so will God heal that believer? Chúa có chữa lành cái người đó không?
có sẽ chữa lành người đó không? Is it God's will for him to be healed if he does not repent? Nếu mà người đó không ăn năn thì ý Chúa có chữa lành người đó không? And the answer is no. Và cái câu trả lời là không. God does not will to heal him if he does not repent of his Chúa không sin. có muốn chữa lành người đó nếu người đó không ăn năn, không có tha thứ. So sometimes these reasons have validity. Rồi đôi khi thì cái lý do này có những cái điều chính đáng. But look at the following, please. Và chúng ta xem cái thứ hai. When Tiếp theo, we cite reason number 1 or 2 khi mà chúng ta nói về cái lý do thứ nhất hay là lý do thứ hai to explain why someone is not healed, thì giải thích rằng tại sao người đó không được chữa lành. we say it's not God's will, it's not God's time. Chúng ta nói là không phải là ý muốn Đức Chúa Trời, không phải là thời điểm của Chúa. Essentially, we are blaming God. Thực sự ra là chúng ta đang đổ thừa Chúa, Are we not? phải không? We're saying the problem is up there. Chúng ta nói rằng cái nạn đề là ở trên kia. God doesn't want to do it. Đức Chúa Trời không muốn làm chuyện đó. God is not ready to do it. Ngài không sẵn sàng làm chuyện đó. What can you do? Chúng ta phải làm gì? If we choose to cite reasons number 3 or 4, Nếu chúng ta chọn nói cái lý do 3 hay là 4, we say the believer has sinned or the believer lacks faith, chúng ta nói là người bệnh phạm tội hay là người đã thiếu đức tin, then essentially we are blaming the sick person. thì thực ra là chúng ta đổ thừa cái người bệnh, Are we not? phải không? You're not healed because you have sinned or you lack faith. Bạn không được chữa lành vì bạn không có đức tin hay là bạn có tội. You must repent. Bạn phải ăn năn. Now, and so when people are not healed, Vì cái đó mà khi mà người không được chữa lành, either we blame God hoặc là chúng ta đổ thừa Đức Chúa Trời, or the sick person. hay là con bệnh. How convenient. Dễ quá ha. How convenient. Việc dễ. We rarely blame ourselves when the miracle does not take Chúng place. ta ít có khi nào mình tự nhận mình tại sao người đó không được chữa We lành. never blame ourselves. Chúng ta không đổ thừa mình đâu. Never. Không bao giờ. It's not my fault. Đây không phải lỗi tôi đâu. I love Jesus. Tôi thương yêu mến Chúa lắm mà, Chúa Giê-xu lắm. I serve Jesus. Tôi hầu việc Chúa Giê-xu. It's not my fault. Đây có phải lỗi tôi đâu. God doesn't want to heal you. Đức Chúa Trời không muốn chữa lành cho anh. You have sinned. Tội lỗi You của lack faith. anh có tội chuyện, anh thiếu đức tin. That's always our response. Đó là thường câu trả lời của chúng ta. Sounds like Adam and Eve in the Garden of Eden, Giống như thế là cái trường hợp của bà Eva trong vườn Eden vậy. blaming each other, right? Đổ thừa người này người khác, phải không? Okay, typical human behavior. Đó là cái trường hợp điển hình của người tin. What reason Của con did người. Jesus give in this particular situation to explain why the miracle did not take place? Chúa Giêsu Christ Ngài đưa cái lý do gì mà tại sao mà lại con người đó không được chữa lành? What was the reason? Cái lý do đó là gì? Was it because it wasn't God's will to heal the Có boy? phải là vì có không phải ý muốn Đức Chúa Trời mà đứa bé không được chữa lành không? Was it because the boy had sinned? Có phải là vì đứa bé này bị phạm tội không? I'm sure the boy did have sin, but was that the reason why God didn't heal Tôi him? tin rằng đứa bé này cũng có phạm tội, nhưng mà có phải đó là lý do mà nó không được chữa lành không? Let's find out what the real reason was. Mà chúng ta phải coi thử cái lý do chính đáng đó là gì. Look what Jesus said. Chúng ta xem thử Chúa Giêsu Christ nói gì. He replied, because you have so little faith. Chúa trả lời đó nói là tại các ngươi thiếu đức tin. So whose fault was it that the boy was not healed? Vì cái lỗi của ai khi mà đứa bé này không được chữa lành, đó là lỗi của ai? Whose fault was it? Lỗi của ai đó? The disciples. Của môn đồ, các môn đồ. The disciples failed because they had such little faith. Các môn đồ thất bại là vì có họ ít đức tin. What do we learn here? Chúng ta học được gì ở đây? We shouldn't always blame God or the sick person. Chúng ta không nên lúc nào cũng đổ thừa Đức Chúa Trời hay là con bệnh. Rather, sometimes or even often, it's our fault. Và đôi khi sometimes và đôi khi mình nói về cái The lỗi của fault chúng of ta. the disciple who ministers. Cái lỗi của các môn đồ là người đang phục vụ. Is that reasonable? Cái đó có hợp lý không? Can we conclude that here? Chúng ta có thể kết thúc ở đây không? That sometimes it's our fault Đôi khi thì là lỗi chúng ta, because we lack faith. bởi vì chúng ta thiếu đức tin. We should not always blame God or the sick person. Chúng ta không nên lúc nào cũng đổ thừa Đức Chúa Trời vì có người bệnh. Sometimes, but not always, the fault can be ours. Đôi khi không phải lúc nào cũng vậy, nhưng mà đôi khi thì cái lỗi đó là của chúng ta. When the fault is ours, it is because we lack faith. Khi mà cái lỗi thuộc về chúng ta là vì cớ chúng ta thiếu đức tin. So now let's focus on us. Và bây giờ thì chúng ta hãy tập trung đến chúng ta. Instead of focusing on God's will,
Thay vì chúng ta đưa hướng về cái nói là ý Đức Chúa Trời, or the sick person, hay là cái do nó hướng về người bệnh, let's for the time being focus on our role bây in giờ the thì healing of chúng the ta sick. hướng về chính chúng ta là đứng cái vai trò chữa lành người bệnh. Look what Jesus teaches them now. Bây giờ chúng ta coi thấy Chúa Giê-xu Christ dạy họ những điều gì. He just told them that they failed because of their little faith. Ngài đã nói với họ là họ thất bại là vì họ thiếu đức tin. And then Jesus goes on to explain to them what kind of little faith that they had. Rồi bây giờ Chúa tiếp tục Ngài giải thích rằng cái đức tin nhỏ đó là đức tin gì. I tell you the truth, if you have faith as a mustard seed. Ta nói thật cùng các ngươi, nếu các ngươi có đức tin bằng một hột cải. This is the faith that they lacked, Đây là cái đức tin mà họ thiếu, causing them to fail. làm cho họ thất bại. They lacked faith as a mustard seed. Họ mất không có đức tin giống như cái hột cải. So Jesus said, if you have faith as a mustard seed, Chúa nói nếu các ngươi có đức tin bằng một cái hột cải nhỏ đó, you can say to this mountain, move from here to there, and it will move. Nothing will be impossible for you. các ngươi sẽ khiến núi này rằng hãy dời đây qua đó thì nó sẽ dời qua, và không có sự gì các ngươi không làm được. Jesus here is teaching them mountain moving faith. Chúa Giê-xu Christ đang dạy họ về đức tin có thể dời núi. They failed to drive out the demon because they lacked mountain moving faith. Họ không thể đuổi quỷ được bởi vì họ thiếu cái đức tin dời núi. They did not lack authority. Họ không có thiếu cái uy quyền. Jesus already gave them power and authority. Chúa Giê-xu Christ đã cho họ cái uy quyền và năng quyền. Rather, they lacked mountain moving faith. Nhưng mà thực ra là họ thiếu cái đức tin dời núi. This is the key. Đây là cái chìa khóa. This is generally the reason why we fail when the fault is ours. We lack mountain moving faith. Đây là cái phần nhiều là cái lý do tại sao chúng ta thất bại, vì chúng ta thiếu cái đức tin dời núi. So we need to grow in mountain moving faith. Thì cái đó mà chúng ta cần phải lớn lên trong cái đức tin dời núi. The Greek does not say faith as small as a mustard seed as rendered in the NIV. Trong cái bản tiếng Anh NIV thì không nói rằng là đức tin nhỏ như hột cải. The Greek simply says faith as a mustard seed. Trong cái bản Greek thì cứ nói rằng là đức tin giống như hột cải. So Jesus is not focusing on the size of the mustard seed here. Vì cái đó mà Chúa Giê-xu Christ không có chú tâm đến cái lớn nhỏ của hột cải, But rather on the nature of the mustard seed. nhưng mà Ngài hướng về cái đặc tính của cái hột cải. Although we still need to learn more about the nature of mustard seed faith. Mặc dù chúng ta cần phải nghiên cứu về thêm cái bản chất của đức tin của hột cải như hột cải. We do know that mustard seed faith can move mountains and do the impossible. Mà chúng ta chỉ biết một điều là đức tin như hột cải có thể dời núi được. So we need to Có thể grow được. in mustard seed faith or mountain moving faith. Vì cái đó mà chúng ta cần phải lớn lên trong cái đức tin giống như hột cải hay là đức tin dời núi. Now verse 21 Và trong câu 21 actually does not appear in all of the Greek manuscripts. ở đây không có câu trong cái bản kinh thánh tiếng Hy Lạp. In the NIV, it's only a footnote at the bottom of the page. Ở trong cái bản của NIV thì nó gợi cái lời chua ở phía dưới thôi. But let's look at it anyway. Nhưng mà chúng ta hãy coi xem đó nói gì. Verse 21 says, "But this kind does not go out except by prayer and fasting." Và trong cái câu 21 nó nói rằng là những cái thức quỷ này không thể ra được trừ ra lúc kiêng ăn và cầu nguyện. What did Jesus mean by that? Chúa Giê-xu Christ nói như vậy, Ngài có ý nghĩa ý nói gì? I conclude that Jesus meant the following. Tôi kết luận rằng Chúa nói như thế này, ý Chúa nói như thế này. Prayer and fasting increase mountain moving faith in order to cast out demons. Kiêng năng và cầu nguyện tăng lên thứ đức tin dời núi để đuổi quỷ. So one way of growing in mountain moving faith is through prayer and fasting. Một cách According to this. mà để làm cho chúng ta có cái đức tin lớn lên đó là chúng ta kiêng ăn cầu nguyện. Now this training is not about prayer and fasting, Nhưng như là bữa huấn luyện này không phải nói về kiêng ăn cầu nguyện, but they can be important in this kind of ministry. nhưng mà đây là cái điều quan trọng trong cái chức vụ này, Prayer and fasting. kiêng ăn cầu nguyện. Let's look at the nature of mountain moving faith. Rồi chúng ta có thể coi cái đặc tính của cái đức tin dời núi như thế nào. What is it exactly? Nó có thực sự có ý nghĩa gì?
Let's look at Mark 11, verse 12. Và chúng ta xem trong Mark đoạn 11 câu 12. The next day when they had come out from Bethany, Jesus was hungry. Sáng ngày sau khi Ngài đã lìa làng Bethany rồi thì Ngài đói. And seeing from afar a fig tree having leaves, he went to see if perhaps he would find something on it. Vừa thấy đằng xa có một cây vả có lá, Ngài đến đó xem thử có gì ăn chăng. When he came to it, he found nothing but leaves, for it was not the season for figs. Khi Ngài tới gần thì chỉ không thấy gì hết, chỉ có lá mà thôi. Then he said to the tree, "May no one ever eat fruit from you again." And his disciples heard him say it. Rồi thì Ngài phán cùng cây vả rằng chẳng còn ai có thể ăn trái cây của mày nữa. Các môn đồ đừng nghe lời đó. Here, Jesus says something else, which is a bit strange. Và đây Chúa Giê-xu Christ nói cái chuyện khác có vẻ hơi lạ. He talks to a tree. Ngài nói chuyện với cái cây. And most of us don't talk to trees, Phần đông chúng ta không nói chuyện với cái cây. especially Vietnamese people, right? Việc là You những don't talk người to trees. đặc biệt là những người Việt Nam phải không? Only crazy Không có people nói chuyện talk với cái to cây, trees. chỉ có những người điên khùng gì mới nói chuyện với cái cây mà thôi. If you look at Jesus, he did some strange things. Nếu chúng ta nghe Chúa Giê-xu Christ nghe làm cái chuyện hơi lạ lạ. He rebukes his disciples for failing to perform a miracle. Trước hết là Ngài quở trách môn đồ vì không có làm được phép lạ. And he talks to trees. Rồi bây giờ Ngài nói chuyện với cái cây. And his disciples heard him talk to the tree. Và các môn đồ nghe Ngài nói chuyện với cái cây. I don't think you'll ever catch Pastor Trang talking to a tree, Cuối niệm vì không bao giờ nghe được sư Trang nói chuyện với cái cây. because he will probably lose some church members. Vì cái đó mà có thể là ông mắc một số tín đồ. But Jesus is not afraid of losing church members. Mà Chúa Giê-xu Christ thì không có ngại mà để cho thiếu mắc được một số hội viên. What is Jesus saying to this tree? Chúa Giê-xu Christ nói gì với cái cây? He is displeased with the tree, Ngài không có thỏa lòng với cái cây, and he wants the tree to die. thì Ngài muốn cái cây phải chết. So what does he do? Và Chúa làm gì? He commands it to die. Ngài ra lệnh nó phải chết. He speaks directly to the tree. Ngài nói thẳng với cái cây, May no one ever eat fruit from you again. không ai cũng có thể ăn trái của mày He nữa. is cursing the tree. Ngài đang rủa xả cái cây. He is ordering it to die. Ngài ra lệnh nó phải chết. Notice he's not praying for Nhớ this rằng tree. Chúa không có cầu nguyện cho cái cây, He's not praying to the Father, không có cầu nguyện với Cha, but he is speaking directly to the tree, nhưng mà Ngài nói thẳng với cái cây. commanding it to Ngài die. ra lệnh cho nó phải chết. In the morning, as they went along, they saw the fig tree withered from the roots. Rồi sáng hôm sau thì họ thấy cái cây đã khô đến rễ. A miracle happened. Một phép lạ đã xảy ra, The tree dies. cái cây đã chết. Actually, it died immediately. Và thực ra là nó chết liền đó. Now, how did Jesus perform this miracle? Bây giờ Chúa Giê-xu Christ đã thực hiện cái phép lạ này như thế nào? Did he pray? Ngài có phải cầu nguyện không? Did he pray? Phải Ngài cầu nguyện không? I'm not saying Jesus never prayed. Tôi không có nói là Chúa bây giờ Giê-xu không bao giờ cầu He nguyện. prayed a lot. Ngài cầu nguyện nhiều lắm. But when he wanted to perform a miracle, Nhưng mà khi Ngài muốn làm phép lạ, did he pray? Ngài có cầu nguyện không? Not here. Không phải trong trường hợp này. He didn't pray. What did he do? Ngài không cầu nguyện, Ngài làm gì? He spoke directly to the tree Ngài nói thẳng với cái cây, and commanded it to die. ra lệnh nó phải chết, And it died. và nó chết. Jesus exercised authority over the tree essentially by commanding it to die. Chúa Giê-xu Christ thực hiện cái phép lạ trên cái cây bằng cách ra lệnh nó phải chết. Jesus performed this miracle not by prayer, but rather by issuing a command to the fig tree. Chúa Giê-xu Christ thực hiện cái phép lạ này không phải bằng cầu nguyện, nhưng mà ra lệnh cho cây vả. The Father had given him authority over the tree. Cha đã ban cho Ngài cái uy quyền ở trên cây vả. Jesus wanted the tree to die, so he commanded it to die, and it obeyed. Chúa Giê-xu Christ muốn cái vả này nó chết thì Chúa ra lệnh để nó chết thì nó chết. As simple as that. Rất là đơn giản. Now, exactly how did Jesus issue the command to the tree, resulting in the miracle? Nhưng mà bây giờ cái vấn đề là làm sao mà Chúa Giê-xu Christ Ngài ra lệnh đó, Ngài làm cái phép lạ đó nên cái cây mà có phép lạ. How? Làm sao? How did he give the command? Làm sao Ngài ra lệnh? How did he exercise the authority, Làm sao mà Ngài thực hiện cái uy quyền của Ngài resulting in such a powerful mà là có miracle? kết quả đầy quyền năng? Let's find out. Để chúng ta hãy tìm xem. This is key. Đây là cái chìa khóa. Peter remembered and said to Jesus, "Hey, Rabbi, look, the fig tree you cursed has withered." Peter thấy chuyện đó xảy ra thì nói với Chúa rằng: Thầy ơi, kìa, cái vả thầy đã rửa này đã khô đi rồi. Peter is very impressed by the miracle that he has witnessed. Ông Peter rất là lấy làm thích thú mà thấy Chúa đã làm chuyện đó.
And I believe that Peter is very fascinated with the miracles that Jesus does. Tôi tin rằng ông Phaolô ông rất là thích thú và cái phép lạ mà Chúa Giê-xu Christ đã làm. You recall the incident in which Peter was sitting on the boat on the Sea of Galilee. Chúng ta còn nhớ ông Phi-e-rơ, ông đứng ngồi trên cái chiếc thuyền ở tại biển Galilee. And he sees Jesus walking on the water toward him. Và ông thấy Chúa Giê-xu Christ đang bước trên mặt nước đến với ông. What does Peter want to do? Và ông Phi-e-rơ muốn làm gì? Go for a swim? No, Peter also wants to walk on water. Phi-e-rơ muốn bước đi trên mặt nước. So I believe that Peter is the kind of disciple that likes to do the miracles that he sees Jesus doing. Tôi tin rằng ông Phi-e-rơ là một người mà thấy Chúa Giê-xu làm phép lạ thì muốn cũng thực hiện cái phép lạ đó. And Peter just saw Jesus perform a powerful miracle. Và bây giờ ông Phi-e-rơ thấy Chúa Giê-xu đã thực hiện một cái phép lạ quyền năng. And I believe Peter wants to know how Jesus performed such Thì a miracle. tôi tin rằng ông Phi-e-rơ muốn biết làm sao mà Chúa có thể làm được cái phép lạ đó. And so Jesus answers by explaining to Peter exactly how he used his authority to curse the fig Thì Chúa tree. Giê-xu Christ Ngài giải thích cho Phi-e-rơ, Ngài nói thực sự đúng làm cách nào mà Ngài có thể làm cái phép lạ đó. How did he give the command? Ngài ra lệnh đó như thế nào? Let's look at his answer. Vậy coi thử Ngài trả lời như thế nào. Have faith in God, Jesus answered. Chúa nói rằng là phải có đức tin đến Đức Chúa Trời. Now, I have looked at this verse in the Greek, Tôi đã nghiên cứu cái câu hỏi này ở trong tiếng Hy Lạp, and there is another valid translation for this verse. và có một cái phần thông dịch khác nó có cái giá trị hơn. The alternative translation is, have faith of God, Jesus answered. Và cái phần cái dịch khác là nói là hãy có đức tin của Đức Chúa Trời. Chúa Giê-xu nói như vậy. This is a valid translation Đây là cái bản dịch nó đúng. because most literal versions of the Bible in English render this verse, have faith of God. Và bởi vì nếu dịch ra từng chữ thì từ Hy Lạp thì nó là hãy có đức tin của Đức Chúa Trời. And I'm sure this is what Jesus really meant. Và tôi tin rằng đây là cái điều mà Chúa Giê-xu Christ Ngài muốn nói. When he explained to Peter how he gave the command, Và Ngài muốn giải thích cho Phi-e-rơ làm sao mà Ngài ra lệnh đó. he gave it with faith of God. Mà khi Ngài ra lệnh đó với đức tin của Đức Chúa Trời. That's the literal translation from the Greek. Và đó là cái bản dịch từng chữ một từ tiếng Hy Lạp. And look what Jesus says next. Và coi thì Chúa Giê-xu Christ nói tiếp như thế nào. He defines faith of God Và Ngài giải thích cái đức tin của Đức Chúa Trời in the next verse. trong cái câu thứ hai, Verse 23. câu 23. I tell you the truth, if anyone says to this mountain, go, throw yourself into the sea, Ta nói cùng các ngươi, ai sẽ biểu hòn núi này rằng phải cắt mình lên và quăng xuống biển, and does not doubt in his heart, but believes that what he says will happen, it will be done for him. nếu người chẳng nghi ngại trong lòng nhưng tin chắc lời mình nói sẽ ứng nghiệm thì điều đó sẽ thành cho. Here, Jesus defines faith of God. Đây Chúa Giê-xu Christ định nghĩa đức tin của Đức Chúa Trời. It is the same as mountain moving faith. Đây cũng giống như là đức tin dời núi. If you have faith of God, you can move a mountain. Nếu bạn có đức tin của Đức Chúa Trời, quý vị có thể dời núi. If you have faith of God, Nếu quý vị có đức tin của Đức Chúa Trời you will not have doubt in your heart, thì bạn không có nghi ngờ trong lòng, không nghi ngờ gì hết. but you will believe that what you say will come to pass. Nhưng mà bạn tin rằng những điều bạn nói thì phải xảy ra. This is faith of God. Đây là đức tin của Đức Chúa Trời. It's the same as mountain moving faith, Nó cũng giống như đức tin dời núi. and there are two ingredients. Và nó có hai cái phần đó là Number one, câu thứ nhất. no doubt in your heart. Thứ nhất là không có nghi ngờ trong lòng. No doubt. Không nghi ngờ. No doubt in your heart. Trong lòng không có nghi ngờ gì hết. Number two, Và cái thứ hai, what I say must be done. cái gì tôi nói thì phải xảy ra. That's the definition of faith of God. Đó là cái định nghĩa là đức tin của Đức Chúa Trời. When you speak to the mountain, Khi nói với núi, you have no doubt in your heart, trong lòng không nghi ngại gì hết, but you believe that what you say will come to pass, nhưng mà tin rằng những lời bạn nói phải xảy ra, and it will be done for you. thì cái điều đó sẽ xảy ra cho bạn. This is how Jesus cursed the fig tree. Vì đây là cái cách mà Chúa Giê-xu Christ đã rủa xả cái cây vả. When he spoke to the fig tree,
Khi Ngài nói với cái cây He vả spoke with faith of God. thì Ngài nói với đức tin của Đức Chúa Trời. There was no doubt in his heart that the fig tree would wither. Trong lòng của Ngài, Ngài không có nghi ngại gì hết, vì cây knew. ngã sẽ He chết. knew that what he said to the fig tree would be done. Ngài biết rằng những gì Ngài nói với cây vả thì nó phải thực hiện, And as a result, the fig tree obeyed. và cái kết quả là